Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 140, sau khi đập tan mấy tên nhãi nhép sát thủ của thiên đình và nhân thế gian, Diệp Phàm đã liền khoác lên mình diện mạo mới và tới Trung Châu. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Diệp Phàm bây giờ đã xuất hiện ở tại một nơi mới. Nhìn không ra nơi này, anh ấy khẽ nhăn mặt. Điều này cũng do Hắc Hoàng, nó đã khắc trận văn dẫn Diệp Phàm tới Tây Mạc. Ngay sau đó, Diệp Phàm lấy ra một tấm bản đồ rồi nhìn vào trong đó. Đến đây, Diệp Phàm mới biết nơi mình đang đứng chính là chiến trường giao tranh giữa Xích Dương Quốc và An Bình Quốc, không may rơi vào hiểm cảnh. Vừa tới nơi, thấy cảnh tượng giao tranh khốc liệt, Diệp Phàm lập tức xoay người muốn bỏ đi. Tuy nhiên, lúc Diệp Phàm định tẩu thoát thì lại bị lôi địa phù bay ra từ trong hoang cốc khóa chặt. Dù tốc độ hắn nhanh đến đâu, đối phương vẫn có thể bám sát theo sau. Người dùng lôi phù khóa định Diệp Phàm chính là đệ tam mỹ nhân Trung Châu, Ngọc Điệp công chúa của An Bình Quốc. Hai quốc gia tái khai chiến đều là vì long tủy trong Xuân Thu cổ thành. Vật này là tinh hoa thiên địa ngưng tụ qua năm tháng, dù không bằng bất tử thần dược nhưng cũng có thể kéo dài trăm năm thọ nguyên. Long tủy đã bị công chúa Vũ Điệp đoạt được. Để câu thoát thân, Vũ Điệp công chúa dùng một quyển cổ kinh làm thù lao, mời Diệp Phàm đưa nàng rời khỏi chiến trường. Diệp Phàm nhất thời không thể phá giải lôi địa phù, không còn lựa chọn nào khác, đành mang nàng cùng nhau đột phá vòng vây. Cuối cùng, Diệp Phàm thúc động hành tự bí đến cực hạn, lại mượn bí pháp khiến tốc độ tăng gấp 10 lần, mới miễn cưỡng thoát khỏi sự truy sát của tuyệt đỉnh đại năng Xích Dương Quốc. Sau khi an toàn hồi quốc, để báo đáp ân cứu mạng, Vũ Điệp công chúa tặng Diệp Phàm một giọt long tủy, một quyển cổ kinh cùng một khối lãnh địa. Quyển cổ kinh này do Cổ Chi đại đế lúc tuổi già ngộ đạo mà viết, diễn giải lực lượng của tự nhiên đại đạo, có thể khiến tâm cảnh thăng hoa, phù hợp với người tu hành siêu thoát hồng trần, nhưng đối với Diệp Phàm lại vô cùng hữu dụng. Còn về lãnh địa, vốn dĩ phải là một vùng tu luyện thần thổ, nhưng do kẻ ái mộ thầm công chúa Vũ Điệp là Tiêu Minh Viễn thông qua Tiêu Thái âm ngầm can thiệp, cuối cùng Diệp Phàm bị ban thưởng Lô Thành làm lĩnh chủ. Hành động này của Tiêu Minh Viễn thực chất ẩn chứa họa tâm, bởi Lô Thành là nơi Cổ Chi đại đế dựng lều lúc tuổi già, dường như mang theo lời nguyền, các đời lĩnh chủ đều tử vong thảm khốc trong thành này, hắn chính là muốn mượn việc đó để hại mệnh Diệp Phàm. Lô Thành nằm gần Kỵ Sĩ phủ, vốn là phong địa của Tiêu gia. Khi Diệp Phàm tiếp quản, tòa thành này đã bị thành chủ tiền nhiệm cố ý gây khó dễ. Tại đây, Diệp Phàm đã cùng lão già kia giao chiến một trận vô cùng quyết liệt. Đầu tiên, khi lão già kia vừa lao tới, lão ta đã liềm bị Diệp Phàm túm tóc tạt tai đánh tới tấp. Đến đây, lão già kia tức giận, ngay lập tức lão ta thi triển ra từng món pháp bảo của mình, từng chiếc trống lớn xuất hiện giữa trời cao bao vây lấy nam chính. Đáng tiếc, Diệp Phàm tầm này chẳng sợ bố con thằng nào hết. Ngay lập tức, anh ấy thi triển dị tượng, một đóa liên hoa nở rộ, liềm phá tan chiếc trống khổng lồ. Cứ như vậy, lão già kia bị Diệp Phàm tẩn trong một trận lên bờ xuống ruộng, cuối cùng thuận lợi tiếp quản Lô Thành. Còn đám người họ Tiêu do thành chủ cầm đầu đều bị Diệp Phàm trục xuất khỏi thành. Tiếp theo, trong trailer chúng ta thấy một người khoác thú bì, để chân trần, trên tay cầm lang nha đại bổng xuất hiện đi bên cạnh Diệp Phàm. Kẻ này hẳn chính là Đông Phương Dã, hắn sở hữu man cốt chiến huyết, xuất thân từ man cốt chiến thần bộ lạc ở Nam Lĩnh. Trong nguyên tắc, đoạn này vốn không có tình tiết liên quan đến Đông Phương Dã, sự xuất hiện của hắn được cho là để thay thế đoạn Diệp Phàm hạ gục Long Mã của Tề Quận Chúa. Theo nguyên tắc, mã nô của Tề Quận Chúa từng dẫn theo tọa kỵ Long Mã, tùy ý dẫm đạp dụ đồng trong Lô Thành, đả thương bách tính. Diệp Phàm thấy vậy, lập tức ra tay đánh phế từng tên mã nô, đồng thời cưỡng ép giữ lại Long Mã. Việc Long Mã bị tiêu diệt nhanh chóng truyền về Kỵ Sĩ phủ, nhưng Tề Quận Chúa đang bế quan tu luyện nên chưa thể lập tức tìm Diệp Phàm tính sổ. Xong, các hộ hoa sứ giả của nàng đã kéo tới gây hấn trước, trong đó không thiếu cao thủ đỉnh cấp từ các đại thế lực. Bọn chúng lớn tiếng muốn áp giải Diệp Phàm đến trước Tề Quận Chúa, bắt quỳ 3 ngày 3 đêm, dập đầu nhận tội. Đối mặt với sự khiêu khích đó, Diệp Phàm không chút do dự, ra tay nghênh chiến, đánh đám hộ hoa sứ giả, quỳ rạp xuống đất cầu xin tha mạng. Sau đó, hộ hoa sứ giả của Tề Quận Chúa liên tiếp bị Diệp Phàm trấn áp, khiến Kỵ Sĩ phủ dậy sóng bàn tán. Người tiếp theo xuất hiện là Tề Quận Chúa, tên gọi Tề Tề, tuổi chừng 18 đôi mươi, dung mạo đủ để khuynh quốc khuynh thành, tu vi đạt tới Hóa Long cảnh đệ nhị biến. Vì dung mạo quá mức xinh đẹp nên thường xuyên chuốc họa, bị gọi là hồng nhan họa thủy. Long Mã vốn là ái sủng mà nàng yêu quý nhất. Vừa xuất quan, nàng liền lập tức tới tìm Diệp Phàm thanh toán, thậm chí còn muốn bắt Diệp Phàm thay thế Long Mã làm tọa kỵ của mình. Dù thực lực Tề Quận Chúa không yếu, đại chiến với Diệp Phàm hơn 2.500 hiệp, nhưng cuối cùng vẫn không địch lại Diệp Phàm, kẻ nắm giữ nhiều loại vô thượng bí thuật. Rốt cuộc, nàng bị Diệp Phàm trấn áp, bắt sống. Ở tập sau, chúng ta sẽ gặp lại hai huynh đệ Cơ Tử Nguyệt, và để biết thêm chi tiết, nhớ theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!